Ngân Anh sẽ không ký vào biên bản vi phạm vì theo cô, quyết định không cấp phép của Cục Nghệ thuật biểu diễn là không có cơ sở pháp lý. Trao đổi với ION về quan điểm của Cục Nghệ thuật biểu diễn về việc sẽ không công nhận giải thưởng Á hậu 4 và xử phạt nặng nhất với Ngân Anh, đại diện truyền thông của người đẹp cho biết, danh hiệu Ngân Anh đạt được là danh hiệu quốc tế. Danh hiệu ấy được ban tổ chức, được khán giả quốc tế công nhận. Còn Cục Nghệ thuật biểu diễn có công nhận hay không là việc của họ. Đơn vị này là cơ quan quản lý nhà nước, hãy hỏi ngược lại họ rằng họ có đủ thẩm quyền để công nhận giải thưởng quốc tế hay không. Ngân Anh tại Miss Intercontinental 2018, người này khẳng định việc xử phạt chỉ là nói mồm, còn nộp hay không là chuyện của Ngân Anh. Phía Cục trưởng Cục Nghệ thuật biểu diễn nói xử phạt cũng chỉ là nói mồm. Theo luật hành chính, muốn xử phạt nộp tiền thì Cục phải có biên bản xử phạt hành chính. Mà để biên bản xử phạt được thực thi, cả hai bên phạt và nộp phạt phải có sự thỏa thuận, đồng ý. Cũng giống như khi phạm luật giao thông, người vi phạm phải thừa nhận lỗi của mình và ký vào biên bản vi phạm thì quyết định xử lý hành chính mới được thực thi. Quan điểm của Ngân Anh vẫn là Cục Nghệ thuật biểu diễn không cấp phép cho Ngân Anh đi thi quốc tế là không có cơ sở pháp lý. Điều đó đã làm ảnh hưởng đến quyền và lợi ích hợp pháp của cô ấy. Vì vậy, Ngân Anh cũng sẽ không ký vào biên bản vi phạm, đại diện truyền thông của Ngân Anh phát ngôn. Trước đó, Ngân Anh đã ủy quyền cho luật sư đâm đơn kiện Cục Nghệ thuật biểu diễn lên Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội hôm 15 tháng 1. Theo chia sẻ từ luật sư Nguyễn Huy An, đại diện pháp lý của Ngân Anh với ION, phía tòa án hiện đã tiếp nhận hồ sơ khởi kiện để xem xét, thụ lý giải quyết. Cô vẫn ủy quyền cho luật sư thay mình hoàn tất các thủ tục tố tụng. Phía Ngân Anh khẳng định vẫn kiện để bảo vệ quyền lợi hợp pháp của mình. Cục Nghệ thuật biểu diễn khẳng định sẽ phạt Leo Ngân Anh mức cao nhất vì thái độ thách thức. Trở về nước ngày 28 tháng 1 sau khi giành danh hiệu Á hậu 4 Miss Intercontinental 2018, Leo Ngân Anh phải đối diện với hình thức xử phạt hành chính từ Cục Nghệ thuật biểu diễn vì hành vi thi chui. Trước đó, Cục Nghệ thuật biểu diễn đã gửi công văn từ chối cấp phép cho cô dự thi nhan sắc quốc tế nhưng Ngân Anh không tuân thủ. Phía cơ quan quản lý nhà nước trong cuộc họp ngày 9 tháng 1 tuyên bố sẽ xử phạt cô theo quy định hiện hành. Ông Nguyễn Quang Vinh, Cục trưởng Cục Nghệ thuật biểu diễn, mới đây cho biết sẽ bảo lưu quan điểm không cấp phép. Đơn vị này đồng thời không công nhận giải thưởng của Leo Ngân Anh tại Việt Nam. Ông Vinh cho biết, Ngân Anh tham dự Hoa hậu Liên lục địa với tư cách cá nhân, không phải với tư cách đại diện Việt Nam. Cục Nghệ thuật biểu diễn không cấp phép cho cô bởi chính những sai phạm của ban tổ chức cuộc thi Hoa hậu Đại dương 2017. Ông khẳng định, Leo Ngân Anh bất chấp việc không được cấp phép và tự ý tham gia cuộc thi nhan sắc quốc tế. Phía Cục sẽ có động thái xử lý theo đúng quy định của pháp luật. Người đứng đầu Cục Nghệ thuật biểu diễn cho biết, trong tiền lệ, nhiều người đẹp tự ý đi thi khi không được cấp phép. Song chưa ai có thái độ phớt lờ dư luận và cơ quan quản lý nhà nước như Leo Ngân Anh. Chiếu theo Nghị định 28/2017 đã sửa đổi, bổ sung một số điều của Nghị định số 158/2013, việc các hoa hậu, người mẫu ra nước ngoài dự thi mà không có sự cấp phép của cơ quan chức năng sẽ bị phạt tiền từ 15 đến 30 triệu đồng. Ngân Anh tại Miss Intercontinental. Ngân Anh tại Miss Intercontinental chịu nhiều áp lực. Ở trong nước, cô không được cơ quan chức năng đồng ý cho dự thi, khán giả trong nước chỉ trích, chê bai nhan sắc, tố cáo việc Ngân Anh thi chui với ban tổ chức Miss Intercontinental.
Sau đêm chung kết, Ngân Anh bị huấn luyện viên cắt guốc của tố mua giải, biết trước câu hỏi ứng xử. Bộ đầm dạ hội cô diện cũng bị khán giả quốc tế tố đạo nhái, phong cách trình diễn bắt chước các Rihanna Grey. Việc cô bất ngờ chiến thắng giải phụ thí sinh được yêu thích nhất vào thẳng top 6 cũng gây tranh cãi không nhỏ. Trước những lời chê bai, Ngân Anh cho biết cô không quan tâm. Cô sẽ tập trung vào việc học để hoàn thành luận án thạc sĩ tại Anh, kịp tốt nghiệp vào giữa năm 2019. Theo VN Express,